tiếng bay thì cuối cùng mình đã có mặt ở Munich. Năm ngoái thì mình cũng có một chuyến đi mùa thu đi Pháp và Thụy Sĩ. May mắn là năm nay cũng đã có một chuyến đi mùa thu tiếp theo. Lần này thì mình sẽ đi Đức, Thụy Sĩ và Ý. Lâu lâu rồi mới có một chuyến đi nên là siêu siêu háo hức ấy. Xiên lên một cái đi. Ngon nha, quả đấy rất là ngon. Hoặc là mình ăn quả đỏ. Bây giờ là 11 giờ và chúng tôi vừa mới đến Munich. Siêu đói. Sao còn bị đi nhầm chỗ nữa, sẽ check in được là Tối đầu tiên đến Munich thì cũng muộn lắm rồi nên bọn mình chỉ ăn nhẹ nhàng rồi sau đấy là về check-in thôi. Nghỉ ngơi và sẵn sàng cho hành trình ngày tiếp theo. Ok. Đây đúng rồi, đi khu xe. Đây chúng ta sẽ lên chuyến tàu này. Ngày đầu tiên ở Munich thì bọn mình có đi một lâu đài cách Munich 2 tiếng đi tàu. Mình không biết cách đọc tên của lâu đài nên sẽ để tên trên màn hình nha. Vé tàu hôm đấy thì mình có mua open return, có nghĩa là chiều về Munich mình có thể chọn bất cứ chuyến nào mà mình muốn. Tại vì cũng chưa đến đây bao giờ nên không căn được thời gian là sẽ chơi ở đây bao lâu ấy. Ngày đầu tiên lúc nào cũng háo hức và nhiều năng lượng nhất nên là quyết định đi leo núi luôn. Sau đó từ đây thì bọn mình sẽ đi một cái bus tầm 15-20 phút thôi để đến được cái ngọn núi mà cái lâu đài ở trên đó. Tất cả đoàn người kia là đều đi castle à? Đi du lịch tháng 10 mùa thu thì đẹp thật đấy, nhưng mà cũng rất phụ thuộc vào thời tiết. Có hôm thời tiết báo là mây mù cả ngày nhưng mà tự nhiên lại còn nắng bất chợt và cũng rất có khả năng là sẽ gặp ngày mưa nữa nha. Thế nên là hôm nay thời tiết báo trời đẹp quang mây, bọn mình chốt luôn ngày hôm nay để đi leo núi. Ôi, mấy nhà bên cạnh ấy xinh quá. Trên kia đúng không? Xong mình sẽ leo núi lên, mình sẽ đi lên hết 30 phút, xong cái đường lên đẹp lắm đi. Vì là ngày đầu tiên của chuyến đi mà vô cùng háo hức và vẫn còn rất nhiều sức nên bọn mình đã quyết định đi lâu đài vào ngày hôm nay. Tại vì để đến được lâu đài thì sẽ phải đi một đoạn đường núi. Đến chân của ngọn núi rồi thì bọn mình có dừng lại ăn trưa một chút. Tại vì buổi sáng cũng đi vội quá còn chưa kịp ăn sáng luôn. Đây là schnitzel, khoai tây và hot dog. Sao quay lên nó không đẹp như mắt mình nhìn à? Quay lên nó không thể vàng được. Phải nạp đầy đủ sức để có sẵn sàng đi cái đường núi này. Thực sự là mình không tưởng tượng được là để leo đến cái lâu đài lại đi qua một cái cung đường đẹp như thế này. Và thật là may mắn bọn mình đi vào đúng thời điểm peak nhất của mùa thu. Mình cũng không tưởng tượng là nó có thể đẹp đến mức như thế này ý. Nên là cứ đi được một đoạn thì bọn mình lại dừng lại chụp ảnh nên thời gian leo nó lâu hơn rất là nhiều. Mình cảm giác là mình chưa cần đến cái lâu đài thì cái chặng đường đi này của mình đã siêu siêu đáng giá rồi. Tại vì xung quanh mọi người nhìn xem, vừa đi này vừa được ngắm cảnh đẹp, xong rồi hòa mình vào cái thiên nhiên mùa thu này. Ở đây rất là nhiều đá được xếp lên như này. Và càng đi thì trời càng quang, trời xanh hơn. Lúc đầu bọn mình bắt đầu đi thì trời hơi mây mù một chút. Trời ơi đẹp cỡ này. Wow, Thích quá. Bên nào cũng đẹp nhỉ?
Có thể là ở đây gió rất là tốc váy. Sốc đẹp quá. Đi đâu nữa lớp học sinh học. Rất nhiều nấm. Nghịch ngỡ. Thế mà không đeo rồi. Như này, xong tôi mặc váy đi boss. Thôi nhá, bye bye nhá. Ta-da, và xin giới thiệu với mọi người đây chính là hình ảnh lâu đài đã tạo nên nguồn cảm hứng cho logo của Disney. Và đây cũng chính là lâu đài của công chúa Aurora trong Sleeping Beauty đấy. Mình mới được ngắm lâu đài Disney một lần thôi, đấy chính là Disneyland ở Paris. Và năm nay lại còn được ngắm cái nguyên bản này nữa. Cuối cùng thì cái view mà mình ưng nhất khi mà ngắm lâu đài lại chính là cái view mà mình phải bám vào từng cái rễ cây leo lên cái quả đồi này. Dù là mặc váy đi boat đấy, thế nhưng mà vẫn cực kỳ là nhiệt tình luôn. Kiểu đã đến tận đây rồi thôi, cố gắng để ngắm được cái view đẹp nhất. Thế là ngắm xong là vui vẻ tưng tưng leo xuống núi thôi. Còn nữa. Có một lâu đài khác. Một lâu đài màu vàng ở gần một cái hồ. Kìa, tôi phát hiện kìa là chỗ lúc nãy bắt đầu đi về nhà hot dog. Xong rồi mình đi vòng thế nào đấy, thế mình lên đến đây. Và lâu đài ở phía sau. Đây là cái lâu đài sẽ trong một mùa đông này. Chúng tôi đã mua hot choco ở đây. Nghịch chân một chút. Trời ơi, bật lên quay nó hết đánh chuông. 15 phút sẽ đánh chuông một lần. Cảm ơn anh của anh. Bây giờ chúng tôi đang chuẩn bị đi về và trời đang nắng lên một chút. Cuối ngày, con đường leo xuống rất là đẹp. Lúc nãy trên bus đi ra lâu đài thì mình cũng có ngó nghiêng qua thấy Fusion cũng có vẻ là một cái town hay ho đấy. Mình cũng nhìn có mấy cái góc xinh xinh trông rất là Đức luôn ấy. Thế là lúc mà xuống đến đây thì còn khoảng 40 phút. Thế là bọn mình quyết định là sẽ đi vào center xem là có gì hay ho ở đây không. Một hàng hoa, Fusion là một cái town nhỏ nằm ở giữa biên giới của Đức và Áo. Và mình may mắn đến đây vào mùa thu nên là nhìn xung quanh cảnh vật lúc nào cũng nhuốm màu của lá vàng. Cảm giác như là nhìn khung cảnh xung quanh qua một cái lăng kính thơ mộng hơn gấp 10 lần bình thường ấy. Trung tâm thị trấn Fusion nhỏ xinh, có vibe rất là yên bình với những con đường lát đá. Và những ngôi nhà thì trông rất là cổ kính nữa. Ui, đẹp thế! Remind về cái quảng trường ở Prague ấy. Cũng kiểu ở đồng hồ. Sao mình như cái này mình đến vào giờ đúng bao nhiêu ấy là sẽ đánh kiểu gì đặc biệt ấy. Mình sẽ ăn là nó ở trong cái nhà thờ này luôn. Anh buồn kinh tờ. Em chào bạn.
À, pork knuckle á. Gọi một cái đấy đi. Gọi một cái đấy, gọi một schnitzel nhé. Ok. Đây là salad hả? Còn cái buổi trưa mình ăn ở Prague ấy. Buổi đầu tiên trong wasabi hả? Oh yeah. Đó chít. Đó chít wasabi. Một ngày đi 2 cơ đấy mà mới được có một cái hot dog và bụng. Hôm đấy đi leo núi mà buổi trưa ăn bữa bé xíu nên đến tối siêu đói. Vibe của nhà hàng này siêu ấm cúng mà đồ ăn rất là ngon nhá. Không phải là vì bọn mình quá đói mà nhận xét thế đâu, mà nó ngon thật. Thậm chí là còn bị no bụng đói con mắt nên là gọi nhiều quá nữa. Quán này chấm 8/10 nha. Mình rất là thích cái bữa tối hôm đấy. Từng rồi. Sao một bột như mochi vậy? Cái đĩa này cho biết thịt. Ê, ra nào? Không đã. Ở trên đi được á. Hai con bóp trên đó. Hai là mùa thu, lá vàng. Ba là đi xe sân bóng. Ok. Đi chợ hoa. Tranh hay phim. Đi gặp Mimi ở khắp mọi nơi. Quay tới đi. Là chúng tôi đang đi ăn bread rồi. Hết rồi à? Chúng tôi đang mua hàng juice này. Khi nào order thì họ mới ép. Chị ấy đang ép cho tôi. Mua mang đi sẽ tính tiền cốc. Chấm bóp của tôi, chấm bóp của tôi. Thơm nhưng mà khô quá. Một cái cặp hả? Bằng mắt. Filter Instagram. Hả? Cô đón. Ôi à. Theo như kế hoạch ban đầu thì ngày hôm đấy bọn mình sẽ đi tham quan sân bóng. Thế nhưng mà chiều hôm đấy lại có một trận bóng đá nên là không thể nào stadium tour được. Thế nên là bọn mình đổi kế hoạch sẽ dành nhiều thời gian hơn để ngắm nghía tham quan thành phố. Đi ngắm nghía nốt mùa thu ở Munich. Tại vì đến tối là bọn mình đã đi tàu sang Thụy Sĩ rồi.
Orient Plus là quảng trường trung tâm nổi tiếng nhất ở München. Tối hôm qua thì bọn mình cũng đã qua đây rồi, ngắm quảng trường vào buổi tối. Và bây giờ lại ra đây một lần nữa để xem cái đồng hồ đánh chuông vào buổi sáng. Đồng hồ thì sẽ đánh chuông vào lúc 11 giờ, 12 giờ và thêm 5 giờ chiều vào mùa hè nữa. Theo như mình đọc được thì đồng hồ gồm 43 chuông và 32 tượng người kích thước gần như thật, mô phỏng những sự kiện lịch sử quan trọng của München. Bây giờ mùa thu rồi nên đồng hồ sẽ chỉ biểu diễn 2 lần trong một ngày thôi, mỗi lần thì kéo dài từ 12 đến 15 phút. Đây không chỉ là một chiếc đồng hồ thông thường mà nó là một vở kịch cơ học kể lại lịch sử của München bằng âm nhạc và chuyển động. Cà phê thơm nóng quá. Phải có len tele thì phải chụp được cái cổng. Đây là cái vườn thuộc cái Resident. Nó giống kiểu Royal. Mình có thể đi sang bên kia để đi giữa cái vườn lá vàng được không? Đang đi dọn. Anh vẫn đang quay, cứ diễn đợi gió thổi nhá. Hiểu nhiệm vụ chưa? Đợi lá thổi nhá. Đang quay. Tiếp tục, cứ diễn đi. Cứ diễn đi. Có lẽ là mới có 2 ngày ở Munich mà bọn mình đang ngắm lá vàng đến vàng mắt. Bọn mình trêu nhau là như thế tại vì được ngắm quá là nhiều cảnh lá vàng đẹp. Cảm giác là chỉ một buổi chiều dành thời gian ở công viên này thôi cũng đã đủ hết suộc lá vàng trong mùa thu năm nay rồi.
Chúng tôi đi một khu vườn trước khi đi ra ga tàu. 5 giờ chúng tôi sẽ đi sang Thụy Sĩ. 5 giờ. Còn 1 tiếng nữa chở Munich. Trước khi chạy một mạch ra ga tàu thì bọn mình vẫn phải hoàn thành nhiệm vụ là mua magnet của Munich. Lúc nào cũng phải hoàn thành xong cái nhiệm vụ này cho mỗi chuyến đi. Đi ngang qua cái cửa hàng này siêu xinh ý. Và nó remind mình là trời ơi, sắp Christmas rồi. Trời ơi, cái không khí Giáng sinh ở châu Âu vẫn là một cái gì đấy cực kỳ đáng mong chờ. Đây là cái Justice. Oh wow. Trời nắng lên nhìn mọi thứ thật đẹp. Và chúng tôi đang ra tàu đi Thụy Sĩ. Nhưng mà tàu ở đây lúc ở trên app thì báo là 29, platform 29, nhưng mà đến nơi thì nó báo là 14. Thế bây giờ chúng tôi phải siêu chạy. Chúng tôi có 9 phút. Trời tối nhanh thế. Bữa tối. Như là view. Kéo đi. The Geneva Airport and wishes you a pleasant journey. Next stop Bern.